Triệu Lệ Dĩnh có hối hận không? Phùng Thiệu Phong đã trở thành cái tên hot sau khi ly hôn. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã kết hôn và ly hôn vì hoàn cảnh khác nhau. Hiện tại, cuộc hẹn hò ngọt ngào của anh chàng với bạn gái mới đã thu hút sự chú ý của nhiều người. Nhìn vào những bức ảnh, có thể thấy hai người có vẻ rất tự nhiên và thoải mái khi ở bên nhau. Trái ngược hoàn toàn với tính cách độc lập và mạnh mẽ của Triệu Lệ Dĩnh. Cư dân mạng đưa ra nhiều bình luận trái chiều, một số người mong Phùng Phong tìm được người phù hợp. Trong khi những người khác lại lên tiếng bênh vực Triệu Lệ Dĩnh. Hôn nhân cũng giống như uống nước, tôi chúc cả hai đều hạnh phúc. Chị em ơi! Để tôi nói cho bạn một tin lớn nhé. Phùng Thiệu Phong lại trở thành chủ đề tìm kiếm nóng trong thời gian gần đây, lần này không phải vì bộ phim mới của anh, mà là thậm chí còn đưa cô đi ăn tối cùng những người bạn tốt như Lý Á Bằng và Hàn Hàn. Độ ngọt của nó ngọt đến mức khiến người ta phải ghen tị. Động thái này trực tiếp khiến cư dân mạng bùng nổ. Ai nấy đều thở dài, Triệu Lệ Dĩnh không ngờ người chồng cũ mà cô bỏ rơi lại trở thành báu vật trong tay người khác. Năm 2018, khi Triệu Lệ Dĩnh đang ở đỉnh cao sự nghiệp, cô bất ngờ tuyên bố kết hôn với Phùng Thiệu Phong. Tin tức này giống như một quả bom giáng xuống ngành giải trí. Có một khoảng cách rất lớn giữa hai người về tuổi tác, trình độ học vấn và hoàn cảnh gia đình. Triệu Lệ Dĩnh sinh ra ở nông thôn và đóng vai phụ trong 7 năm trước khi tạo dựng được dấu ấn. Trong khi Phùng Thiệu Phong là thế hệ thứ hai điển hình của một gia đình giàu có và xuất thân từ một gia đình khá giả. Vào thời điểm đó, nhiều người cảm thấy nhưng khi tình yêu đến thì không ai có thể ngăn cản được. Điều thậm chí còn đáng ngạc nhiên hơn là khi có tin đồn Triệu Lệ Dĩnh đang mang thai. Cô thực sự đã đăng một đoạn video ghi lại cảnh mình đang xoạc chân để xóa tan tin đồn. Không lâu sau đó, họ chính thức tuyên bố kết hôn và sinh con trai Tương Hương. Hành động này khiến cư dân mạng gọi đây là cái tát vào mặt, Triệu Lệ Dĩnh bị gắn mác không trung thực. Mặc dù cả hai có một khoảng thời gian ấm áp sau khi kết hôn, nhưng cuối cùng họ đã tuyên bố ly hôn trong hòa bình vào năm 2021. Về lý do ly hôn, hãng phim của cả hai bên đều giải thích rằng họ dành nhiều thời gian cho nhau hơn là ở bên nhau. Nhưng cư dân mạng lại không tin điều này, và đủ loại suy đoán bắt đầu lan truyền. Có người cho rằng là do Triệu Lệ Dĩnh quá coi trọng sự nghiệp và tính cách mạnh mẽ. Một số Phong muốn sinh đứa con thứ hai, nhưng Triệu Lệ Dĩnh đã từ chối. Tuy nhiên, xét theo tính cách của hai người thì quả thực có thể nhìn ra một số manh mối. Triệu Lệ Dĩnh có vẻ ngoài nhỏ nhắn, dễ thương nhưng bên trong lại mạnh mẽ, lý trí và rất coi trọng sự nghiệp. Trong khi Phùng Thiệu Phong có tính cách mềm mỏng hơn và quan tâm đến gia đình nhiều hơn. Phùng Thiệu Phong từng nhắc đến trong một bài phỏng vấn rằng Triệu Lệ Dĩnh có chút buồn bã sau khi sinh con và sẽ nhờ anh bế con, nhưng khi con khóc, Triệu Lệ Dĩnh vẫn rất bình tĩnh. Đây có thể là một trong những lý do khiến cuộc hôn nhân của họ tan vỡ. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh tập trung vào sự nghiệp, trong khi Phùng Thiệu Phong lộ ảnh hẹn hò ngọt ngào với bạn gái mới. Vào cuối năm 2024, Phùng Thiệu Phong được chụp ảnh đang nắm tay một cô gái đi trên phố. Hai người họ nép vào nhau, trông rất ngọt ngào. Anh đã nhiều lần bị chụp ảnh hẹn hò trên ô tô, đi dạo trên phố và thậm chí là ăn tối cùng bạn gái và bạn bè vào ngày 17 tháng 6. Đánh giá qua những bức ảnh, người phụ nữ này còn rất trẻ, cao ráo, có những nét đẹp riêng. Cô ấy cũng có vẻ ngoài giống người like và giống nhiều người nổi tiếng trên mạng. Tuy nhiên, một số người đặt câu hỏi liệu người phụ nữ này có phẫu thuật thẩm mỹ hay không và dấu vết phẫu thuật rất rõ ràng. Nhưng cái đẹp là tùy vào mắt người ngắm, miễn là Phùng Thiệu Phong thích là được. Hơn nữa, người phụ nữ này có tính cách dễ thương và thích hành động một cách lẳng lơ. Cô thường dựa vào Phùng Thiệu Phong và nhờ anh đút cho cô ăn. Điều này hoàn toàn trái ngược với tính cách độc lập mạnh mẽ của Triệu Lệ Dĩnh. Có lẽ đây chính là cuộc sống mà Phùng Thiệu Phong mong muốn. Hiện tại, thân phận của người phụ nữ và Phùng Thiệu Phong bảo vệ cô rất tốt.
Có tin đồn rằng cô là người ngoài ngành giải trí thế hệ 95 và kém Phùng Thiệu Phong 19 tuổi. Tuy nhiên, Phùng Thiệu Phong vẫn chưa có phản hồi công khai nào. Nhưng việc anh xuất hiện nhiều lần trên báo chí được coi là sự thừa nhận ngầm của anh về mối quan hệ mới này. Sau khi mối quan hệ mới của Phùng Thiệu Phong bị phanh phui, cư dân mạng không khỏi so sánh bạn gái mới của anh với Triệu Lệ Dĩnh. Một số người cho rằng bạn gái mới không xinh đẹp bằng Triệu Lệ Dĩnh và dấu vết phẫu thuật thẩm mỹ quá rõ ràng. Những người khác lại cho rằng Phùng Thiệu Phong lần này cuối cùng đã tìm được người phù hợp với mình. Một cư dân mạng đã giơ ngón tay cái lên cho biết. Trước đây khi Phùng Thiệu Phong ở bên Triệu Lệ Dĩnh, anh ấy luôn tỏ ra thận trọng. Bây giờ với bạn gái mới, anh ấy rõ ràng thoải mái hơn nhiều và cười nhiều hơn. Qua những bức ảnh, Phùng Thiệu Phong và bạn gái mới rất hợp nhau và họ thực sự tận hưởng mối quan hệ này. Triệu Lệ Dĩnh kết hôn với Phùng Thiệu Phong trong chớp mắt khi sự nghiệp đang ở đỉnh cao, sau đó lại ly hôn trong chớp mắt, toàn tâm toàn ý cho sự nghiệp. Phùng Thiệu Phong đã xuất hiện ngọt ngào bên tình mới, và sự khác biệt trong tính cách của họ có thể là lý do chính dẫn đến sự chia tay. Cuộc hôn nhân thức ăn nhanh này thật đáng tiếc. Nhưng có lẽ kết quả tốt nhất là cả hai bên đều khỏe mạnh. Khi đang ở đỉnh cao sự nghiệp, Triệu Lệ Dĩnh đã hào phóng tuyên bố rằng cô đã kết hôn và sinh con. Người đàn ông đối diện tôi. Phùng Thiệu Phong, không liên quan gì đến tôi, thực sự rất kỳ lạ. Chỉ vài ngày sau khi kết hôn, cả hai tuyên bố đã chia tay. Tốc độ này còn nhanh hơn cả tia chớp. Điều này khiến nhiều bạn bè phải thở dài, vòng tròn, một sự kiện quan trọng của cuộc đời, cũng giống như chơi một trò chơi. Triệu Lệ Dĩnh đã ly hôn và tập trung toàn bộ sự chú ý vào công việc, sự nghiệp dường như đã trở thành người chồng mới của cô. Chồng cũ của cô, Phùng Thiệu Phong, đã chụp ảnh cưới với tình yêu mới của mình, điều này thực sự đáng ngạc nhiên. Triệu Lệ Dĩnh có lẽ không bao giờ mơ tới việc Phùng Thiệu Phong bị cô vứt bỏ lại có thể trở thành siêu phẩm trong lòng người khác. Lý do gì khiến Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong quyết định chia tay? Tình yêu mới của Phùng Thiệu Phong là ai? Năm 2018, Triệu Lệ Dĩnh trở nên cực kỳ nổi tiếng nhờ tham gia một số bộ phim truyền hình. Kết quả là mọi người đều nhận ra cô ấy và cô ấy dần trở thành nữ thần trong lòng chúng tôi. Đây đáng lẽ phải là đỉnh cao sự nghiệp của cô, nhưng cô lại bị phát hiện đang mang thai. Triệu Lệ Dĩnh giải thích. Cô ấy đã đăng một dòng trạng thái nói rằng cô ấy muốn dang rộng chân ra cho mọi người. Vào thời điểm đó, mọi người, bao gồm cả người hâm mộ, đều nghĩ rằng Triệu Lệ Dĩnh đang hét lên. Tôi không có thai. Nhìn xem, tôi dám làm động tác xoạc chân. Phụ nữ mang thai không dám làm thế. Vào năm 2018, Triệu Lệ Dĩnh đã làm một điều đáng để viết. Cô đã tìm thấy chồng mình. Phùng Thiệu Phong, người lớn tuổi hơn cô rất nhiều. Hai người này, một người là con chim bay trên trời, một người là con bọ bò dưới đất. Chúng hoàn toàn không phải là cùng một loại. Triệu Lệ Dĩnh là một cô gái nhà quê chính hiệu, bước vào giới này chỉ vì tình yêu với diễn xuất. Cô đã đóng những vai nhỏ trên phim trường trong 7 năm và cuối cùng cũng có được cơ hội đóng vai chính. Trọng những cơ hội này. Không ngừng rèn luyện kỹ năng diễn xuất và hoàn thiện bản thân để có được diện mạo tỏa sáng. Phùng Thiệu Phong sinh ra đã ngậm thìa vàng, gia đình có nhiều tiền đến mức không thể đếm xuể. Phùng Thiệu Phong, chàng đại gia đời thứ hai, không có hứng thú với việc kinh doanh mà thay vào đó lại vui vẻ yêu thích nghề diễn viên. Kết quả là anh đã thi đỗ vào Học viện Hí kịch Thượng Hải và bước vào con đường diễn xuất, và tác phẩm của anh không gì sánh bằng. Phùng Thiệu Phong hiện tại rất nổi tiếng. Chuyện tình cảm của anh cũng là chủ đề bàn tán xôn xao của mọi người sau bữa tối. Hầu như mọi nữ diễn viên từng hợp tác với Phùng Thiệu Phong đều có tin đồn hoặc scandal liên quan đến anh. Anh ấy thực sự là một cỗ máy tạo ra tin tức. Anh thừa nhận Nini là bạn gái nghiêm túc của mình và thậm chí còn đưa cô về ra mắt bố mẹ, nhưng cuối cùng mọi chuyện chỉ... Sau này, mọi người có chút bất ngờ về tình yêu của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh.
nhưng nhìn chung vẫn mang lại cho họ rất nhiều điều tốt đẹp. Cuộc hôn nhân diễn ra và kết thúc nhanh chóng khiến cư dân mạng vô cùng sửng sốt. Ngoài đời, Triệu Lệ Dĩnh ngại ngùng gọi Phùng Thiệu Phong là Bạch Mã Hoàng tử, và thú vị hơn là gọi anh là chú hai. Phùng Thiệu Phong cũng vui vẻ đáp lại. Năm 2019, Triệu Lệ Dĩnh đã sinh thành công một bé trai cực kỳ đáng yêu. Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành mẹ chỉ sau vài tháng kết hôn. Vì vậy, rất nhiều người cho rằng lời giải thích về đôi chân xẻ của Triệu Lệ Dĩnh chỉ mang tính chất hài hước, nhưng thực tế cô đã mang thai vào thời điểm đó. Sự việc này khiến Triệu Lệ Dĩnh bị coi là kẻ nói dối và bị gắn mác thiếu chính trực. Triệu Lệ Dĩnh đã nghỉ ngơi một thời trở lại làm việc ngay lập tức. Cô thực sự không muốn ngồi yên một lúc nào cả. Gia đình ba người cũng có khoảng thời gian ấm áp. Ai có thể ngờ Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong sẽ chia tay vào năm 2021, đứa trẻ sẽ theo cha là Phùng Thiệu Phong. Trong ngành giải trí, chuyện ly hôn cũng phổ biến như chuyện ăn uống vậy. Ví dụ, Dương Mịch và Lưu Khải Uy, Huỳnh Hiểu Minh và Angelababy, họ đều đường ai nấy đi sau vài năm chung sống. Vẫn còn rất nhiều cư dân mạng bàn tán về lý do chia tay của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Có người nói Triệu Lệ Dĩnh là cô gái cứng rắn, có tinh thần chiến đấu mạnh mẽ, tính cách bá đạo. Hoàn toàn không phải là đối thủ của Phùng Thiệu Phong. Có người nói rằng gia đình Phùng Thiệu Phong hy vọng Triệu Lệ Dĩnh sẽ sinh thêm một đứa con nữa, nhưng Triệu Lệ Dĩnh đã thẳng thừng từ chối. Kết quả, trên thực tế, bạn có thể hiểu sơ bộ tính cách của hai người chỉ bằng cách nhìn vào họ. Triệu Lệ Dĩnh trông giống như một cô bé nhưng cô ấy rất có năng lực và có ý tưởng riêng. Cô ấy rất rõ ràng về sự nghiệp của mình. Nhà Phùng Thiệu Phong không thiếu tiền. Nhưng đứa nhỏ này lại mềm như đậu phụ. Anh ấy có thể bị lay động chỉ vì một lời nói của người khác và anh ấy thích gắn bó với gia đình mình. Phùng Thiệu Phong chia sẻ trong một chương trình rằng Triệu Lệ Dĩnh có chút buồn phiền sau khi sinh con và yêu cầu anh bế con nhiều hơn. Có lúc Phùng Thiệu Phong rơi nước mắt. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh vẫn bình tĩnh khuyên anh không nên làm vậy. Dù thế nào đi nữa, tình yêu sét đánh rồi chia tay trong chớp mắt này thực sự khiến người ta phải lắc đầu thở dài. Hai người ly hôn không trở thành kẻ thù không đội trời chung. Thỉnh thoảng, người ta có thể chụp ảnh họ đăng. Phùng Thiệu Phong đã có bạn gái mới rồi. Thật ngọt ngào. Anh dùng hành động thực tế để nói với mọi người rằng chuyện tình giữa anh và Triệu Lệ Dĩnh đã hoàn toàn kết thúc vì anh đã bắt đầu một hành trình tình yêu mới. Vào cuối năm 2024, Phùng Thiệu Phong bị bắt gặp đang nắm tay một cô gái băng qua đường. Hai người rất thân thiết và trông cực kỳ ngọt ngào. Nhiều người tự hỏi liệu đây có phải là tình yêu mới của Phùng Thiệu Phong không? Đến năm 2025, Phùng Thiệu Phong và bạn của anh thường xuyên bị bắt gặp hẹn hò thân mật trên xe hơi và vui vẻ đi dạo trên phố. Vào ngày 17 tháng 6, Phùng Thiệu Phong cùng bạn gái và một nhóm bạn đã tổ chức một bữa tiệc tối sôi động. Nhìn thoáng qua, bạn có thể biết đây không phải là lần đầu tiên cô ấy đến đây. Bởi vì cô ấy tương tác với nhiều mật. Sau nhiều lần quay phim, Phùng Thiệu Phong không nói lời nào. Điều này được coi là ngầm thừa nhận anh đã có tình yêu mới. Nhìn vào bức ảnh này, cô gái trông khá trẻ. Cô gái này có thân hình tuyệt đẹp, cao và vẻ ngoài rất thanh tú. Cô bé trông giống như một cô gái lai và có khuôn mặt giống với nhiều người nổi tiếng trên mạng. Có người nói rằng bạn gái mới của Phùng Thiệu Phong thoạt nhìn giống như bước ra từ bệnh viện phẫu thuật thẩm mỹ, không được tự nhiên. Tình yêu mới của Phùng Thiệu Phong không phải là người trong ngành giải trí. Anh ấy đã tìm thấy một người ngoài cuộc. Danh tính thực sự của cô gái trẻ này vẫn còn là một bí ẩn. Mọi người đều đang đoán. Xem ra Phùng Thiệu Phong rất yêu cô ấy. Anh chàng Phùng Thiệu Phong này thực sự rất thích đi chơi với bạn gái, bạn có thể nhận ra điều đó qua khuôn mặt của anh ấy. Và người tình mới được công khai, bạn gái cũ của anh là Triệu Lệ Dĩnh đã bị cư dân mạng lôi ra để so sánh. Một số người cho rằng ngoại hình của cô không đẹp bằng Triệu Lệ Dĩnh,
Có thể là do dấu vết phẫu thuật thẩm mỹ quá rõ. Nhưng mỗi người có sở thích khác nhau, miễn là Phùng Thiệu Phong vui vẻ là được. Cô gái này có tính cách tinh tế và luôn thích tỏ ra điệu đà. Thỉnh thoảng, cô dựa vào Phùng Thiệu Phong và yêu cầu anh phục vụ cô như một đầu bếp. Triệu Lệ Dĩnh là một cô gái rất cứng rắn. Cô ấy rất có khả năng làm việc một mình, có lẽ vì vậy mà cô ấy và Phùng Thiệu Phong không thể hòa hợp. Ai có thể hiểu được tình yêu? Nó có thể biến mất nếu bạn không cẩn thận. Bây giờ Phùng Thiệu Phong đang ngồi cạnh một người khác. Tôi nhớ khi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong kết hôn, họ thậm chí còn không tổ chức một đám cưới đàng hoàng, họ chỉ làm giấy đăng ký. Biết lần này Phùng Thiệu Phong và tình mới có kết hôn không? Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh trở nên nghiện công việc, ngày nào cũng ở phim trường. Cô ấy thực sự rất bận rộn. Vào những ngày nghỉ, tôi thường đưa con đến đó hoặc vui chơi cùng anh chị em của mình. Có vẻ như bạn không có ý tưởng gì về việc bắt đầu một mối quan hệ mới. Phùng Thiệu Phong đã bắt đầu cuộc sống mới của mình. Người ta không thể lúc nào cũng nhìn lại cuộc sống. Bất kể tình yêu mới hay cũ của họ có ra sao. Chúng tôi hy vọng họ có thể tìm được hạnh phúc cho riêng mình. Tuy nhiên, một số cư dân mạng lại cảm thấy đáng tiếc cho Triệu Lệ Dĩnh, vì Triệu Lệ Dĩnh nổi bật như vậy. Nhưng Phùng Thiệu Phong lại không biết trân trọng cô ấy. Bây giờ anh ta lại tìm được một cô gái có khuôn mặt của một ngôi sao mạng. Quả thực là hạ thấp gu thẩm mỹ, được chuyện của trái tim. Có lẽ Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh thực sự không hợp nhau, chia tay là lựa chọn tốt nhất. Cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tuy ngắn ngủi nhưng rất viên mãn. Sau khi ly hôn, hai người không hề cãi vã mà cùng nhau nuôi con, điều này rất hiếm thấy trong giới giải trí. Hiện tại, Triệu Lệ Dĩnh đang thành công trong sự nghiệp và Phùng Thiệu Phong cũng đã bắt đầu một mối quan hệ mới. Cả hai đều đã tìm thấy hạnh phúc của riêng mình. Cuộc sống không thể lúc nào cũng chỉ dừng lại ở quá khứ. Cho dù họ có bắt đầu một mối quan hệ mới hay không, tôi hy vọng họ có thể tìm thấy hạnh phúc cho riêng mình. Về phần bạn gái mới của Phùng Thiệu Phong là ai, chúng ta hãy cùng chờ xem. Có lẽ một ngày nào đó nó